Nếu tập huấn luyện của bạn đến từ một phân phối khác với tập phát triển và tập kiểm tra, và nếu phân tích lỗi cho thấy bạn có vấn đề không khớp dữ liệu, bạn có thể làm gì? Không có giải pháp hệ thống hoàn chỉnh cho việc này, nhưng hãy xem xét một số điều bạn có thể thử. Nếu tôi thấy rằng tôi có một vấn đề không khớp dữ liệu lớn, điều tôi thường làm là thực hiện phân tích lỗi thủ công và cố gắng hiểu sự khác biệt giữa tập huấn luyện và tập kiểm tra phát triển. Để tránh trang bị quá mức tập kiểm tra về mặt kỹ thuật để phân tích lỗi, bạn chỉ nên xem xét thủ công tập phát triển và không xem xét tập kiểm tra. Nhưng như một ví dụ cụ thể, nếu bạn đang xây dựng ứng dụng gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói, bạn có thể nhìn, hoặc tôi đoán nếu bài phát biểu nghe các ví dụ trong DevSet của bạn, để cố gắng tìm ra DevSet của bạn khác với tập huấn luyện của bạn như thế nào. Ví dụ, bạn có thể thấy rằng rất nhiều ví dụ DevSet rất ồn ào, và có rất nhiều tiếng ồn xe hơi, và đây là một cách mà DevSet của bạn khác với tập huấn luyện của bạn. Và có thể bạn sẽ tìm thấy các loại lỗi khác. Ví dụ, trong gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói trong xe của bạn, bạn có thể thấy rằng nó thường nhận dạng sai số đường phố vì có rất nhiều truy vấn điều hướng sẽ có địa chỉ đường phố. Vì vậy, nhận biết đúng số đường phố là rất quan trọng. Khi bạn có hiểu biết sâu sắc về bản chất của các lỗi tập sâu, và chúng tôi có hiểu biết sâu sắc về việc tập sâu có thể khác biệt hoặc khó hơn so với tập huấn luyện của bạn, những gì bạn có thể làm là sau đó cố gắng tìm cách làm cho dữ liệu huấn luyện giống hơn, hoặc cách khác, cố gắng thu thập thêm dữ liệu tương tự như tập phát triển và kiểm tra của bạn. Ví dụ, nếu bạn thấy rằng tiếng ồn xe hơi trong nền là một nguồn lỗi chính, một điều bạn có thể làm là mô phỏng dữ liệu ồn ào trong xe. Nói thêm một chút về cách thực hiện điều này ở chương trình bày tiếp theo. Hoặc, nếu bạn thấy rằng bạn đang gặp khó khăn trong việc nhận ra số đường phố, có thể bạn có thể đi và cố gắng thu thập thêm dữ liệu về những người nói ra số, và thêm dữ liệu đó vào tập huấn luyện của bạn. Bây giờ tôi nhận ra rằng chương trình bày này đang đưa ra một hướng dẫn sơ bộ cho những điều bạn có thể thử. Đây không phải là một quá trình có hệ thống, và tôi đoán không có gì đảm bảo rằng bạn sẽ có được những hiểu biết bạn cần để tiến bộ. Nhưng tôi thấy rằng cái nhìn sâu sắc thủ công này, cùng với việc chúng tôi đang cố gắng làm cho dữ liệu giống nhau hơn trên các chiều quan trọng, điều này thường giúp ích cho rất nhiều vấn đề. Vì vậy, nếu mục tiêu của bạn là làm cho dữ liệu huấn luyện giống với tập phát triển của bạn hơn, bạn có thể làm gì? Một trong những kỹ thuật bạn có thể sử dụng là tổng hợp dữ liệu nhân tạo, và hãy thảo luận điều đó trong bối cảnh giải quyết vấn đề tiếng ồn xe hơi. Vì vậy, để xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói, có thể bạn không có nhiều âm thanh thực sự được ghi lại bên trong một chiếc xe hơi với tiếng ồn xung quanh của một chiếc xe hơi, tiếng ồn xung quanh của đường cao tốc, v.v. Nhưng hóa ra có một cách để tổng hợp nó. Vì vậy, giả sử rằng bạn đã ghi lại một lượng lớn âm thanh sạch, không có tiếng ồn nền xe hơi này. Vì vậy, đây là một ví dụ về một clip bạn có thể có trong tập huấn luyện của bạn. Nhân tiện, câu này được sử dụng rất nhiều trong AI để thử nghiệm vì đây là một câu ngắn có chứa mọi bảng chữ cái từ A đến Z. Vì vậy, bạn thấy câu này rất nhiều. Nhưng với bản ghi âm con cáo nâu nhanh nhảy qua con chó lười, bạn cũng có thể có được bản ghi âm tiếng ồn xe hơi như thế này. Đó là những gì bên trong của xe hơi nghe như thế nào nếu bạn đang lái xe trong im lặng. Và nếu bạn lấy hai clip âm thanh này và thêm chúng lại với nhau, thì bạn có thể tổng hợp những gì nói con cáo nâu nhanh nhảy của con chó lười biếng sẽ nghe như thế nào nếu bạn đang nói điều đó trong một chiếc xe ồn ào. Nghe có vẻ như thế này. Vì vậy, đây là một ví dụ tổng hợp âm thanh tương đối đơn giản. Trong thực tế, bạn có thể tổng hợp các hiệu ứng âm thanh khác như âm vang, đó là âm thanh giọng nói của bạn dội lại từ các bức tường của xe hơi, v.v. Nhưng thông qua tổng hợp dữ liệu nhân tạo, bạn có thể nhanh chóng tạo ra nhiều dữ liệu hơn nghe như thể nó được ghi lại bên trong xe hơi mà không cần phải ra ngoài, và thu thập hàng tấn dữ liệu, có thể hàng ngàn hoặc hàng chục ngàn giờ dữ liệu trong một chiếc xe hơi đang thực sự lái xe dọc. Vì vậy, nếu phân tích lỗi của bạn cho bạn thấy rằng bạn nên cố gắng làm cho dữ liệu của bạn nghe giống như nó được ghi lại bên trong một chiếc xe hơi, thì đây có thể là một quá trình hợp lý để tổng hợp loại dữ liệu đó để cung cấp cho bạn một giờ học. Bây giờ, có một lưu ý thận trọng mà tôi muốn nói về tổng hợp dữ liệu nhân tạo,
Đó là giả sử bạn có 10.000 giờ dữ liệu được ghi lại trên nền yên tĩnh. Và giả sử rằng bạn chỉ có 1 giờ tiếng ồn xe hơi. Vì vậy, một điều bạn có thể thử là lấy 1 giờ tiếng ồn xe hơi này và lặp lại nó 10.000 lần để thêm vào 10.000 giờ dữ liệu này được ghi lại trên nền yên tĩnh. Nếu bạn làm điều đó, âm thanh sẽ nghe hoàn toàn tốt với tai người. Nhưng có một cơ hội, có một rủi ro là thuật toán học tập của bạn sẽ trang bị quá mức cho 1 giờ tiếng ồn xe hơi. Và đặc biệt, nếu đây là một tập hợp tất cả âm thanh mà bạn có thể ghi lại trong xe hơi. Hoặc có thể là tập hợp tất cả các tiếng ồn xe hơi mà bạn có thể tưởng tượng. Nếu bạn chỉ có 1 giờ tiếng ồn nền xe hơi, bạn có thể chỉ mô phỏng một tập hợp con rất nhỏ của không gian này. Bạn có thể chỉ đang tổng hợp từ một tập hợp con rất nhỏ của không gian. Và đối với tai người, tất cả âm thanh này nghe có vẻ ổn vì 1 giờ tiếng ồn xe hơi nghe giống như bất kỳ giờ tiếng ồn xe hơi nào khác đối với tai người. Nhưng có thể bạn đang tổng hợp dữ liệu từ một tập hợp con rất nhỏ của không gian, và mạng neuron có thể đang trang bị quá mức cho 1 giờ tiếng ồn xe hơi mà bạn có. Tôi không biết liệu có khả thi về mặt thực tế để thu thập không tốn kém 10.000 giờ tiếng ồn xe hơi, để bạn không cần phải lặp lại cùng 1 giờ tiếng ồn xe hơi nhiều lần. Nhưng bạn có 10.000 giờ tiếng ồn xe hơi duy nhất để thêm vào 10.000 giờ âm thanh độc đáo được ghi lại trên nền sạch. Nhưng có thể, không có gì đảm bảo, nhưng có thể việc sử dụng 10.000 giờ tiếng ồn xe hơi độc đáo thay vì chỉ 1 giờ. Điều đó có thể mang lại hiệu suất tốt hơn cho thuật toán học tập của bạn. Và thách thức với tổng hợp dữ liệu nhân tạo là đối với tai người, theo như tai bạn có thể nghe, 10.000 giờ này đều nghe giống như 1 giờ này. Vì vậy, bạn có thể kết thúc việc tạo ra tập dữ liệu tổng hợp rất nghèo nàn này từ một tập hợp con nhỏ hơn nhiều của không gian mà không thực sự nhận ra điều đó. Đây là một ví dụ khác về tổng hợp dữ liệu nhân tạo. Giả sử bạn đang chế tạo một chiếc xe tự lái, và vì vậy bạn muốn có thể phát hiện các phương tiện như thế này, và đặt một hộp giới hạn xung quanh nó. Giả sử vậy. Vì vậy, một ý tưởng mà rất nhiều người đã thảo luận là tại sao bạn nên sử dụng đồ họa máy tính để mô phỏng hàng tấn hình ảnh của xe hơi. Và trên thực tế, đây là một vài hình ảnh của những chiếc xe được tạo ra bằng đồ họa máy tính. Và tôi nghĩ những hiệu ứng đồ họa này thực sự khá tốt. Và bạn có thể tưởng tượng rằng, bằng cách tổng hợp những bức ảnh như thế này, bạn có thể huấn luyện một hệ thống thị giác máy tính khá tốt để phát hiện xe hơi. Thật không may, bức tranh mà tôi đã vẽ trên trang trình bày trước lại áp dụng trong bối cảnh này. Có thể đây là một tập hợp tất cả các xe hơi, và nếu bạn tổng hợp chỉ một tập hợp con rất nhỏ của những chiếc xe này, thì đối với mắt người, có thể các hình ảnh tổng hợp trông ổn, nhưng bạn có thể trang bị quá mức cho tập hợp con nhỏ này mà bạn đang tổng hợp. Đặc biệt, một ý tưởng mà rất nhiều người đã độc lập đưa ra là tại sao bạn không tìm một trò chơi điện tử có đồ họa máy tính tốt về xe hơi, và chỉ cần lấy hình ảnh từ chúng, và có được một tập dữ liệu khổng lồ về hình ảnh xe hơi. Hóa ra là nếu bạn nhìn vào một trò chơi điện tử, nếu trò chơi điện tử chỉ có 20 chiếc xe độc đáo trong trò chơi điện tử, thì trò chơi điện tử trông ổn vì bạn đang lái xe xung quanh trong trò chơi điện tử, và bạn thấy 20 chiếc xe khác này, và nó trông giống như một mô phỏng khá thực tế. Nhưng thế giới có nhiều hơn 20 kiểu dáng xe hơi độc đáo, và nếu toàn bộ tập huấn luyện tổng hợp của bạn chỉ có 20 chiếc xe riêng biệt, thì mạng neuron của bạn có thể sẽ trang bị quá mức cho 20 chiếc xe này. Và rất khó để một người có thể dễ dàng nhận ra rằng, mặc dù những hình ảnh này trông thực tế, bạn thực sự chỉ bao phủ một tập hợp con nhỏ như vậy của tập hợp tất cả các xe hơi có thể. Vì vậy, để tóm tắt, nếu bạn nghĩ rằng bạn có vấn đề không khớp dữ liệu, tôi khuyên bạn nên thực hiện phân tích lỗi hoặc xem xét tập huấn luyện và xem xét tập sâu để cố gắng tìm ra, cố gắng hiểu rõ hơn về hai phân phối dữ liệu này có thể khác nhau như thế nào, và sau đó xem liệu bạn có thể tìm thấy một số cách để có được nhiều dữ liệu huấn luyện hơn trông giống với tập sâu của bạn hơn một chút không. Một trong những cách chúng ta đã nói đến là tổng hợp dữ liệu nhân tạo, và tổng hợp dữ liệu nhân tạo có hiệu quả. Trong nhận dạng giọng nói, tôi đã thấy tổng hợp dữ liệu nhân tạo tăng đáng kể hiệu suất của các hệ thống nhận dạng giọng nói vốn đã rất tốt, vì vậy nó có thể hoạt động rất tốt. Nhưng nếu bạn đang sử dụng tổng hợp dữ liệu nhân tạo, hãy cẩn thận.
và ghi nhớ liệu bạn có thể vô tình mô phỏng dữ liệu chỉ từ một tập hợp con nhỏ của không gian của tất cả các ví dụ có thể hay không. Vậy là hết về cách xử lý không khớp dữ liệu. Tiếp theo, tôi muốn chia sẻ với bạn một số suy nghĩ về cách học từ nhiều loại dữ liệu cùng một lúc.